thế di tích của cái đền này là như thế nào cô? Di tích cái này là thờ bà chú Ba. Bà đi Phú Quốc Sơn, bà ở Thủ Mơ với ăn nghỉ, bà học đạo. Xong rồi tu mà được đắc đạo rồi là bà đi bộ. Bà đi bộ cứ men núi là bà đi này. Thì ví dụ như là đi đến Long Vân là bà nghỉ chân chỗ đấy có suối nước là bà tắm giặt. Thế xong bà đi sang Thanh Sơn Hương Đài này là bà lại nghỉ chân. Bây giờ đi đâu là cứ thờ bà đấy. Chỗ nào bà nghỉ chân là lại có cái miếu. Cái linh voi nè đó, núi Bôi Phục đó.